chào các bạn. Nên là hôm nay tớ sẽ quay phim chỉ nói tiếng Việt thôi. Nhưng mà tiếng Việt của mình rất là tệ. Tại vì là từ lúc 5 tuổi mình đã rời khỏi Việt Nam rồi. Em từ lúc 5 tuổi chuyển sang bên Singapore và bây giờ đang sống ở New Zealand lúc em 12 tuổi. Và em nghĩ tiếng Việt của em tốt hơn rồi, nhưng mà em cũng không rõ. Năm nào em cũng về Việt Nam để thăm ông bà, ăn Tết, nhưng mà lượt này thì phải ăn Tết xa nên là sướng lắm. Tại vì là Tết phải mặc màu đỏ chứ. Và hôm nay sẽ làm một cái, sẽ chuẩn bị trang điểm. Và trang điểm thì em thấy rất là nhiều người Việt không thích trang điểm rất là mạnh mẽ, rất là nhìn kinh khủng giống một số người Tây á. Thì là em đang nghĩ sẽ làm một cái look rất là mềm mại, rất là đáng yêu, hơi tự nhiên. Nhưng mà em thì là tớ không trang điểm được tự nhiên nha. Tớ để một tí vào mặt, xong rồi để một tí vào mắt, xong rồi nhìn rất là buồn cười nếu mà không có kem nền. Xong rồi làm kem nền xong nhìn rất buồn cười, không có bronzer, không có độ sáng, không có độ tối. Sau một hồi sẽ nhìn giống drag queen. Nên là tôi sẽ cố gắng làm tự nhiên. Nên là mình sẽ bắt đầu với kem lót. Kem lót thì là em không thích dùng kem lót nhiều để một cái hề, nên là em sẽ dưỡng da và dùng luôn cái này kem lót. Đó là aloe vera, 92% aloe vera. Bonbon Cosmetics, nó cũng là một cái retailer mỹ phẩm giống người mua về từ đâu đó rồi bán lại cho mình á. Thì là chỗ đấy cũng rất nhiều người khen. Thì là lượt này em về em mua luôn. Em đi ra đấy mua được mấy cái son môi rất là hay á, đẹp, từ Candy Lab á. Và mấy cái đồ NYX thì em mua từ cửa hàng NYX, nhưng mà mấy cái đồ trang điểm khác thì em mua toàn ở Bonbon Cosmetics hết ạ. Việt Nam có make up không nhỉ? Có hãng của Việt Nam không? Rồi, bây giờ đang rất là nóng nhá. Em chỉ mặc cái áo này tại vì nó màu đỏ thôi. Không phải 24 độ, 22 độ ở bên New. Và mọi người có thể nghe thấy rồi nói 22 độ là mùa đông ở bên Hàn Quốc. Và ở bên Sài Gòn không có mùa đông, vẫn kêu ca chí chóe như này. Nhưng mà nói thật á, ở bên New á, ánh nắng mặt trời nó nặng hơn ở bên Việt Nam. Giống mình không bị cháy ở bên Việt Nam nhé, nhưng mà giống sang bên này cháy than luôn. Tại vì là đợt này là tự nhiên em sẽ không đánh kem nền. Em thấy kem nền rất là nặng nè. Em thích cái hãng Shu Emura cho kem nền, nó rất là nhẹ nhưng mà mọi người có thể nhìn thấy rất là trắng. Lượt này em sẽ không dùng kem nền thế nào. Cái này rẻ hơn Shu Emura nhiều nhá. Wet n Wild, nếu mà chúng mình mua được thì mua các bạn ơi. Cái này rất là tốt, nhưng mà vẫn là cho da của người Tây, nó rất là khô. Thì nó không bóng và nó cũng em thấy nặng và rất là làm da khó thở. Cái che khuyết điểm này á, nó tốt nha. Nó thì là vừa với skin tone của em này, nó yellow undertone, đó là nó không phải màu hồng. Ở đây thì là rất nhiều người chọn màu hồng á, tại vì là người Tây mà, nên là em rất là ít khi mua được đồ cho người châu Á. Thật xong rồi thì là và mấy cái mà màu vàng á dùng được cho em á, thì nó cũng không che tốt. Em không tìm được cái gì. Em không tìm được
cái sponge. Không phải bông đúng không? Cái gì? Em không tìm được cái cái sponge. Em thật là không biết. Em biết nhưng mà em không nhớ được bây giờ. Tiếng Việt của em rất là tệ. Em ghét lúc nào mà em định nói gì mình biết cái từ đấy là gì trong một tiếng nhưng mà giống mút đúng không? Em không tìm được cái mút em thích. Bây giờ thì là em dùng cọ. Em rất là ghét dùng cọ tại vì là da của em không đẹp, nên là lúc dùng cọ thì là nó đẩy hết vào cái pause. Cái này thì em thật là không biết pause tiếng Việt là gì đâu. Lỗ tóc. Em không nhớ thật. Chúng ta các bạn có thể nghĩ tại sao tớ cứ dùng em lúc tớ và nói với bạn hay gì á, hay là L, thì là tại vì là tớ có láo, có heo. Tại vì bạn từ lúc nhỏ đến giờ, lúc về thăm Việt Nam toàn đi thăm các bác anh chị, nên là các anh chị họ thì là phải nói là em là đúng rồi, mà tớ cũng là đứa nhỏ nhất tại gia đình nên là cứ quen nói em rồi á. Các bạn của tớ cũng lớn tuổi hơn, rất là ít khi lớn tuổi. Đi Vân Than á, tớ còn đen hơn trên này tại vì đi bộ rất nhiều ở Việt Nam như thế, thì em cũng thích blend into hairline, là dùng đánh ra chỗ gần tóc hơn á và vào tóc luôn á. Nhưng mà thì là kem che khuyết điểm không tốt lắm. Em tớ cũng không muốn lãng phí nên là sẽ dùng một tí kem nền để lên nó, để lên đấy. Vẫn dùng cọ tiếp tại vì là tớ thật là không thích mà cọ như thế này, mà cái mút như thế này á. Nếu mà nó ướt thì cũng không ra, nó mềm hơn vậy, thấy nó không tốt bằng mút mua đâu á. Là bây giờ em sẽ dùng vào cọ này, nó rất là bẩn, đừng nhìn, tại vì là lúc em làm Halloween ở bên này năm ngoái ấy, dùng cái này xong em từ lúc đấy đến giờ chưa gì, chưa rửa, chưa giặt, chưa rửa cọ từ lúc đấy đến giờ. Nên là bây giờ em chỉ set cái kem nền của em để nó không xích đi đâu cả. Cái này là cái No Color Powder từ RCMA. Em nhớ là em mua cái này ở Việt Nam nhưng mà em không nhớ đâu á. Em cũng mua cái mứt của mà em thích kinh khủng từ bên đấy. Bây giờ thì là đây, cái màu đấy còn có mắt. Nếu mà các bạn đi ra ngoài lâu thì là dùng kem lót nhá, dùng kem lót và eye primer luôn, kem lót cho mắt luôn á, để nó bám dễ hơn và nó để lâu hơn. Nên là cái này rất là đơn giản nhá, chỉ là blend tán ra ở ngoài crease, ở chỗ này, ở gần ngoài mắt á, xong rồi tán lên trong này để làm nó nhìn to hơn. Sau đó em vào cái màu ở trên này này, em dùng ngón tay tại vì em thấy cọ nó không tốt bằng ngón tay. Ok, xong rồi thì là
em sẽ dùng cái bút kẻ mắt này từ RCA 3 Central Eye. Em cũng mua cái này từ Việt Nam và em có trong mấy năm rồi, sắp sửa xong rồi. Cái này là màu nâu thì nó tự nhiên hơn màu kia. Và lượt này tại vì là nó cái makeup look tự nhiên á, thì là cũng đừng vẽ to lên mức như thế. Xong rồi bây giờ sẽ đến lông mày. Nếu mà các bạn không biết hay là chưa bao giờ xem video của em ghét kẻ lông mày. Kẻ lông mày khó lắm với em, tại vì là em chỉ không vẽ được thôi, em cũng không biết vấn đề của em là gì. Và em biết vấn đề của em là gì, nhưng mà giống tại sao em không vẽ được thì là em chịu luôn. Cái này cũng không phải là có đúng, nên là thôi xóa đi một tí. Ok. Em thích nhất là cái highlighter từ Wet n Wild. Nó rất là đẹp và nó em bị yêu ghê. Cái Mega Glow, cái line đấy, cả cái kiểu hãng đấy, không phải hãng. Em rất là yêu Wet n Wild. Nó em có thích cái hãng rất là nhiều, nhưng mà em đang nói về cái hãng độ sáng của nó và em thấy nó rất là tốt. Xong rồi để thêm trên đầu nó vẫn còn. Mà em không thích cái này á, tại vì nó nhìn rất là bột á. Được rồi. Đó. Là mình nhìn cakey. Em sẽ dùng cái son môi của RCA gọi là Black Dahlia. Và cái này nó là Salamander Lip Lacquer. Và lượt trước lúc em về Việt Nam á, em có tìm cái này, cái son môi này là cái favorite của em luôn á. Là người ta nói là cái hãng này nó không có cái này nữa. Tại sao? Cũng mới nói. Cái này là từ Sugar Ball Velvet. Và lúc đầu em nhìn thấy á, em nghĩ nó là màu như thế này. Và em cũng thấy rất cute. Nhưng mà nó nhìn màu hồng hơn nhiều, cho em ngại dùng lắm. Rồi sau một hồi em cứ dùng thì nó cũng, em cũng thấy nhìn rất là cute á. Sau một hồi em rất là thích. Và giống vừa mới mua xong mở một phát. Tại vì em không chờ được. Em mở một phát xong nhìn thấy, xong người ta nói không trả tiền được, không trả lại được á. Em chết cha. Cái này cũng là mua từ Bonbon Hàn Quốc. Em cũng thấy chết cha, em không dùng được cái mã hồng này. Nhưng mà lúc đấy là em ở Việt Nam nên là em cũng không có mấy cái đồ trang điểm khác của em, nên là em cũng không làm gì được, nên là em dùng. Là lúc đầu em cũng thấy ngại quá, không thích lắm. Rồi xong rồi thì em cũng thấy rất là cute và cũng không được á, nên là vào không xong rồi. Và bây giờ em sẽ cho mọi người nhìn cái outfit của em, tại vì em thấy rất là cute. Cái quần của em thì là quần đi ngủ luôn, tại vì là em quay phim thì là em chỉ ở trên này thôi, nên là em không mặc quần bò hay là gì đâu. Nên là cái vòng cổ này là từ Floral Punk. Và em rất là thích cái hãng này nha. Em đến đây một lần mua rất là đắt tiền và em nghĩ nó là bạc thật á, nhưng mà em rất là thích choker. Và cái này đẹp kinh khủng. Nó nặng và em rất là thích đồ hơi nặng, không nặng quá. Xong cái này là từ Cockstock Việt Nam. Cockstock em cũng rất là thích. Em xỏ lỗ từ đấy rồi, nhưng mà em đã tháo ra. Trên này, trên cái khung tay á, khung tay, không phải khung tay. Xong rồi cái áo này là từ Tí Ngoan. Đây là cô Việt Nam chúc mừng năm mới. Và giống người Sinh sẽ nói Công xí phát trái, hồng bao nà lái.如果你们喜欢 leave a like, subscribe, comment. 再见。
By the way, today's video, usually I match with my phone, that's cute, but today I match with my bed and my curtains.